cho các bạn khi chúng ta xem phim ấy và xem ảnh ấy, thì những cái đoạn mà người ta muốn chúng ta hình dung ra đó là một cái lúc mà chúng ta đang mơ hoặc là chúng ta đang nhớ lại một ai đó mà lâu lắm chúng ta không gặp ấy, thì người ta hay áp dụng cái hiệu ứng gọi là hiệu ứng Dreamy, và tôi cứ tạm gọi cái hiệu ứng này là hiệu ứng mơ mộng, tức là làm cho cái ảnh của chúng ta sáng hơn và nó không được rõ. Đấy, thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm cái hiệu ứng này. Đầu tiên các bạn mở Photoshop. Rồi. Xong các bạn ấn Ctrl G. Xong chúng ta bấm vào con mắt ở lớp layer ở đầu tiên này để cho tắt cái lớp layer này. Và chúng ta ở lớp layer thứ lớp layer background. Sau chúng ta vào filter, vào distort, vào diffuse grow và chúng ta chỉnh cái thông số này cho nó vừa ý của chúng ta. Hơi nhiều một thôi. Chúng ta click OK. Ở cái lớp layer 1 và chúng ta lại bật lớp layer 1 lên. Và chúng ta vào filter, vào blur và vào motion blur. Và chúng ta sẽ làm cho cái bức ảnh này nó chuyển động ngang. Chúng ta thu nhỏ bức ảnh. Dễ quan sát. Chúng ta nên để, của tôi thì tôi để là khoảng 10 thôi. Còn tùy các bạn. Bấm OK. Và chúng ta giảm cái opacity này còn rơi khoảng 50% để cho nó hòa với lớp layer đầu tiên. Đấy. Như vậy là chúng ta đã thành công. Rất đơn giản đúng không ạ? Tạo ra một cái hiệu ứng mơ mộng trở thành ca sĩ. Đấy. Chúng ta lưu file. Chúc các bạn thành công.